Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau thu nhỏ lại và phiêu lưu vào thế giới kỳ diệu của các sinh vật tí hon trên bãi biển. Chúng ta đang ở hòn Gầm Ghì, Phú Quốc, một trong những hòn đảo nhiệt đới đẹp nhất Việt Nam. Mình sẽ cho các bạn thấy bên dưới chân chúng ta, nơi bình thường ít người để ý, lại ẩn chứa một hệ sinh thái vô cùng phong phú, đầy đa dạng sinh học của động và thực vật bãi biển như thế nào nha. Chào mừng đến với thế giới bãi biển tí hon. Và đây là bộ mặt của bãi biển này, cua cát. Loại cua này có mắt nằm trên cuốn dài, có khả năng quan sát hầu như mọi góc độ mà không cần xoay người. Tụi nó ăn xác hữu cơ, rong tảo chết, nên là những công nhân vệ sinh cần mẫn cho bãi biển này đó. Cua cát khó bắt lắm, nên mình phải dùng đồ ăn dụ, mấy đứa này mới chịu lên hình đó nha. Sẵn nói về mấy đứa ăn xác hữu cơ trên bãi biển á, phải nói tới tụi ốc này nè. Con vật mà đi bãi biển nào cũng gặp hết á. Phải nhà không? Trời ơi, lộn ốc mượn hồn rồi. Đây mấy là ốc hàng thiệt nè. Mấy con ốc biển này có thể bám rất chặt vào bề mặt đá nhờ tận dụng hiệu ứng hút chân không á. Nó ép sát chân vô bề mặt rồi đẩy không khí với nước ra ngoài, tạo nên áp suất rất thấp bên dưới. Kiểu cái này nè các bạn. Hoa văn trên vỏ ốc biển thường rất sặc sỡ, và sự thật là hoa văn trên mỗi con đều khác biệt nhau dù cùng một loài, như dấu vân tay của con người vậy đó. Cũng chính những vỏ ốc này là thứ tạo nên bãi cát trắng này đó các bạn. Các bạn không nghe nhầm đâu, trải qua hàng nghìn năm bị nước biển, gió bào mòn, vỏ ốc, vỏ sò, san hô, xương sinh vật biển sẽ trở thành cát trắng này nè. Vậy nên cát trắng mới thường có ở những bãi biển trong xanh, san hô nhiều á. Trong thế giới tí hon của bãi biển, những con sóng nhẹ xô bờ cũng có thể trở thành những con sóng thần khổng lồ đó các bạn. Nhưng nó không mang theo chết chóc, ngược lại nó mang rất nhiều sự sống. Mỗi con sóng nhỏ dạt vào bờ lại mang rất nhiều sinh vật phù du siêu nhỏ, những mảnh tảo, trứng cá, ấu trùng rất nhỏ. Nó là một mắt xích không thể thiếu trong chuỗi thức ăn trên bãi biển này. Sóng mang nguồn thức ăn cho sinh vật trên bãi biển, rồi những sinh vật này lại là nguồn thức ăn cho những sinh vật lớn hơn, rồi cứ nói tiếp vậy. Từ một gợn sóng nhỏ mà đã vận hành cả một chuỗi thức ăn hàng triệu năm qua đó. Thứ duy nhất cản trở quá trình này chính là mấy cái này nè, rác thải. Để mình biến lớn lại dọn cái mớ này cái. Chỉ những mảnh rác nhỏ vậy thôi mà nó ảnh hưởng đến cả một vòng tuần hoàn này. Rất nhiều sinh vật bị kẹt trong những tấm lưới, dây thun, cổ chai không thoát ra được. Hạt vi nhựa cũng làm tụi cá, ấu trùng tưởng là thức ăn, ăn dù no nhưng lại không có chất dinh dưỡng rồi cuối cùng chết đói. Rồi con người lại ăn những sinh vật bị nhiễm hạt vi nhựa rồi tự đầu độc chính mình. Tiếp theo, các bạn có biết mình đang ở đâu mà hùng vĩ vậy không? Đây, những cánh rừng rêu bám trên đá này thật ra là một loại tảo đó. Nhìn nhỏ xíu vậy thôi chứ tụi tảo mới chính là nhà máy sản xuất oxy chính cho trái đất á, không phải là rừng cây đâu. Bạn ra biển múc đại ly nước lên là gần như chắc chắn trong đó chứa tảo á. Tại loại tảo đó nó nhỏ nên mình không thấy thôi. Để coi dưới mấy khe nước này có con gì đó không. Trời, dưới này có mấy con cua đá đang tránh nắng nè các bạn. Và rất nhiều những gia đình ốc đang quay quần với nhau. Các bạn thấy thế giới tí hon của bãi biển đa dạng ghê chưa? Ban ngày thôi mà còn vậy, ban đêm còn sinh động hơn nữa. Tối rồi, đi dạo biển thôi. Khi đêm xuống, thế giới tí hon trên bãi biển hoạt động nhộn nhịp hơn bao giờ hết. Bãi biển ở Gầm Ghì thì cực nhiều cua luôn, hầu như loài nào mình cũng gặp hết. Còn đây là gián biển, mang tiếng sống ở biển vậy chứ ngâm nước lâu là chết đuối liền á nghe. Và gián biển cũng là sinh vật đại diện cho chỉ số trong sạch của môi trường á, chứng tỏ biển ở đây còn sạch nè. Ồ, ở đây có khóm hải quỳ nữa nè. Trời trời, nó làm gì trời? Ngon lắm, không biết ăn, trời biển là chất lượng luôn á. Ê, ở đây có con hà nè.
Có ai ở đây từng nghĩ con hà với con hàu cùng họ không? Thật ra hàu, sò là động vật thân mềm, còn hà lại thuộc nhóm động vật chân khớp, cùng họ với cua, tôm đó nha các bạn. Tụi nó khi bám được vô đâu rồi sẽ tiết ra một cái chất keo siêu dính vào nơi đó, khó gỡ lắm. Những sinh vật tránh cái nóng ban ngày bây giờ chui ra kiếm ăn. Mấy con cua cát đó chạy nhanh dữ lắm, coi nhỏ vậy chứ mà chạy cỡ 16 km/h luôn đó. Nếu mình là Ant-Man, tụi nó là The Flash, mà chạy không được là nó chui xuống cát trốn. Bãi biển này có quá trời ốc mượn hồn đang dọn rác luôn nè. Bé cua bự này bị mất một chân rồi, nhưng các bạn đừng có lo, sau một thời gian nó có thể mọc chân lại á. Khi thu nhỏ mình lại, chỉ một bãi biển thôi mà có cả một hệ sinh thái tấp nập, chúng ta mới thấy đại dương rộng lớn như thế nào và con người mình nhỏ bé ra sao. Những sinh vật nhỏ bé này là đầu nguồn giữ cho đại dương luôn sống, và đại dương lại vận hành cả một hành tinh. Lần tới, nếu mình lại thu nhỏ, các bạn nghĩ mình sẽ chui xuống đâu tiếp theo?